cơn từ con đường biên tạo kiên cường của dân tộc Việt Nam có ý nghĩa lịch sử to lớn mang tầm thời đại. Những lá cờ trên bay lướt gió tượng trưng cho lý tưởng, niềm tin chiến thắng, bản lĩnh với sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc được khơi nguồn vùi đắp từ lịch sử, bừng cháy cho hôm nay và tỏa sáng. Đại đoàn 34 Vinh Quang, Đại đoàn Công pháo 31 và Trung đoàn Pháo Cao xạ 37 có phần làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ, nòng cốt để xây dựng các trung đoàn lực lượng pháo binh thông minh phòng không của quân đội ta. Quan trọng và sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ tổ quốc trong tình hình mới. Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ, xứng đáng là đơn vị 2 lần được phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Đấu tranh với loại tội phạm và vi phạm pháp luật pháp trị về xây dựng bảo vệ vững chắc tiền địa đạo, lập nên truyền thống kiên quyết địa đạo, khắc phục khó khăn, đoàn kết dân tộc, giữ gìn pháp luật. Cấp cứu điều trị chăm sóc bảo vệ sức khỏe của đội và nhân dân, góp phần vào thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ và các cuộc chiến tranh giải phóng đất nước, bảo vệ tổ quốc, xứng đáng với lời Bác Hồ dạy. Với lực lượng các chiến thắng của các nam, bộ, ngành và địa phương, đấu tranh với các thủ đoạn của các thế lực, bảo vệ quyền quốc gia, quyền dân mạng, bảo đảm an toàn tuyệt đối hệ thống thông tin quân sự quốc phòng, hệ thống thông tin trọng điểm quốc gia, góp phần bảo vệ Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ, hoàn thiện Việt Nam là bạn là đối tác tin cậy, thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, để lại nhiều ấn tượng tình cảm đẹp về đất nước, người Việt Nam với nét bản sắc châu Âu, đồng nghiệp quốc tế và người dân Việt Nam. lực lượng cùng lớn mạnh trưởng thành vượt bậc sáng tạo vì tính giác ngộ năm phút phát động nhanh bước quyết định bắt đầu từ lực lượng phát triển quan trọng lần thứ 10 thi công thử thách năm Thống nhất đất nước. Ngày nay, Bộ đội đặc công ra rèn luyện, nâng cao trình độ lý chiến thuật, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ tổ quốc trong tình hình mới, xứng đáng với truyền thống đơn vị 2 lần được phong tặng danh hiệu. và Việt Nam những sĩ đặc biệt thương mại phát triển ngày luyện rèn tấn công nhiệm vụ kỷ luật nghiêm sẵn sàng chiến đấu cao hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao xứng đáng là lực lượng đặc biệt bảy Chiến chăm sóc bộ đội, thương binh, vận chuyển lương thực, thực phẩm, vũ khí, làm việc giao thông, cùng với phụ nữ cả đã có hơn 2 triệu ngày công trong chiến dịch Điện Biên Phủ, có phần làm nên kỳ tích từ trời đất Điện Biên toàn thắng của thắng chiến Chí Minh Trường Kỳ Đất Tổ. các đức cha cha bà ta có vai trò quan trọng trong cả ba các công quân sự chính trị và tư lĩnh vực góp phần làm cái đẩy Quân đảng và các cơ quan đầu đảng của ta đóng góp quan trọng vào thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ. Trải qua 7 các bạn các khó công lý và huy động sức mạnh của nhân dân đấu tranh làm thất bại ngoại
về an ninh trật tự, phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng, kịp thời giải quyết các tình huống đột xuất phức tạp, bảo vệ tuyệt đối an toàn thông tin. Hội đặc biệt phát huy truyền thống vì nước vì dân vì dân phục vụ, nữ chiến sĩ cảnh sát đặc biệt luôn vượt qua mọi khó khăn gian khổ, huấn luyện giỏi, tinh thông nghiệp vụ và khả năng phát triển, kỷ luật nghiêm, sẵn sàng chiến đấu cao, hy sinh vì nền an ninh trật tự của tổ quốc, tham gia nhiều chiến án đấu tranh chống ác tội phạm, sẵn sàng nhận luôn nêu cao tinh thần dũng cảm, kiên quyết tấn công trấn áp loại tội phạm, lập nhiều thành tích vì công tác bắt được đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Ngày nay, lực lượng cảnh sát đặc biệt được xây dựng tinh gọn mạnh, đúng hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao. nỗ lực phấn đấu rèn luyện